Hello, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Thanh Nhã Vlog mọi người. Gì bá đó. Cái của chị. Mình là Nhã, kế bên mình là Toàn nè, Sang, Dẹo thì đang cầm máy quay. Thì hôm nay mọi người thời tiết nó đổi mùa mọi người, nói chung là mưa miết, từ nắng sang mưa, nói chung là nó đổi thời tiết á, rồi gió bắc gió nam, gió gì tây nam bắc gì tùm lum dễ hết trơn á. Rồi mình cũng bệnh nè, Toàn cũng bệnh, thằng Sang cũng bệnh, thằng Dẹo cũng bệnh, Danh cũng bệnh. Rồi hôm nay anh em mình đỡ hết rồi, hết gột gột mọi người. Danh thì bữa nay thì hồi tối qua lại nhà mấy nhỏ ngủ bắt máy lạnh sao, rồi sáng ra tắt tiếng luôn, không nói chuyện được luôn mọi người. Nãy nói chuyện với anh em mình cưỡng chết luôn. Giờ để anh, do đó anh em mình mới có một cái màn cho này nè mọi người. Thì không nói chuyện được phải không? Tất nhiên là sẽ không chửi được. Nhưng mà cái tính khứa đó là chọc là sẽ chửi. Giờ mình ra mình chơi cái này. Mình ra ngoài mày coi coi đang làm gì không? Dạ. Khứa đó chọc là cái miệng hay chửi lắm mọi người, hay lép bép lắm. Cái gì? Chơi game hả? Chơi game chọc gì vậy ta? Phá nó. Phá là sao? Cũng như mình hình cho nó khỏi cơm bắt. Bây giờ anh em mình ra ngoài chọc gì anh? Anh sẽ biết khúc ca người tình anh với chúng ta. Anh sẽ biết khúc ca. Làm gì? Nhanh. Hả? Chơi game hả? Mày chơi sao quậy hả? Trời ơi. Cái gì? Dạ. Cái gì? Cái gì? Quen rồi. Cái gì vậy trời? Muốn nữa hả? Đi đâu mà ông đừng ơi, đừng có chờ ông. Cái gì? Đi đâu mà ông đừng có chờ ông. Ai giọng? Bị đau họng đừng có chờ ông. À, bị đau họng hả? Bị đau họng chọc phải không? Dạ ơi. Bây giờ đừng có chờ. Muốn chọ? Đừng có chờ, đi chơi game. Cái gì vậy trời, nói vậy? Bây giờ chơi game. Nói chuyện này hoài coi. Chị muốn nghe gì vậy? Đi chơi game bây giờ. Chơi cho. Đẩy qua uống đó đó. Đó. Đừng có giỡn, anh đang mệt mà. Anh nói gì không có nghe chứ Danh. Anh nói anh đang bệnh, anh đang mệt lắm. Lớn nói chuyện sao cho đàng hoàng, cứ nói chuyện gì không ai hiểu gì trơn. Chơi cho. Chưa có chơi. Chết giờ đi ra. Chết còn chơi. Nói gì trời? Anh này mệt cái giỡn. Má đầu họng lắm rồi. Con này lên rồi sai rồi. Lên sai gửi mẹ nó đi. Tóc biến tóc hành. Người tóc biến làm cái gì, không báo làm cái gì vậy? Có giỡn. Nó đầu họng đang đau rồi, có giỡn. Chi vậy? Cái Vui hả? Đừng nó. Đi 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 trưởng tao ba lại. Đi đi. Chết. Đó anh tí đó. Ủa má chết mà. Gì không có báo công ty. Nó ra tiếp tục kìa bấm đó. Áp ca đi. Tết mấy. Ngủ đi áp. Để quýnh hàng. Để quýnh hàng. Tắt luôn rồi. Để quýnh hàng. Càng đi. Tôi sợ nói chuyện của rồi. Tối ngày game. Ca mẹ. Cái gì này đi quay đâu, người quay chứ game chửi tôi nữa. Chơi. Đi này đi kiếm gì quay thì không chỉ kiếm. Nói gì trời đó. Nói gì trời đó. Này nhỏ ghê rồi, ông chơi gì còn có người chơi ngộ rồi. Làm gì vậy hả? Làm gì vậy nè? Bố lại ở Người đập chứ mày em đi. nói gì vậy? Người đập chứ mày. Nói cho nghe.
quay gì vậy? Chơi đó. Quay gì? Gì chơi tao nó hỏi gì trời? gì? Hỏi gì trời? Hỏi gì? Mà cái mình nó giỡn mà. Giỡn sao? Ít giỡn là sao? Cái mặt cho mình nó giỡn mà. Mày tao nói tao đang mệt đừng có giỡn với tao. Ngủ rồi kìa. Cái giỡn gì tao diễn rồi cái giỡn thoại vậy. Mình chết vậy. Đau giỡn mà. Hả? Đau. Ai vậy? Hả? Ai vậy? Đau giỡn. Hả? Đau ghê mệt. Cái gì? Mệt. Nó mình mệt nè. Nói vậy? Ai biết nói gì? Nghe đâu? Nói vậy? Bệnh mệt. Nó giỡn. Hả? Bệnh mệt cái giỡn. Mệt đi bởi gì đó. Giờ nói vậy á, sao vậy? Sáng hả? Sốt hả? Đau. Đừng có sốt rồi, đừng sốt rồi. Ê, dạ, đừng sốt quá. Tỉnh ơi, đừng sốt quá. Dạ, anh uống thuốc chưa? Để sốt cái gì ơi, sốt sản á nội. Sản tức mẹ anh quay sản. Cởi đổ ra đi, sốt mà nóng quá trời. Nóng lắm rồi đó kìa. Rồi cho tao nằm ngủ chút xíu đi, tao bạn tao nói chuyện có nổi, giỡn hoài. Hả? Nói gì? Rồi sốt rồi tao nói này sốt giùm tóc mai rồi. Má mày. Ngủ đi, mệt mình mà. Tao quan tâm sốt mà. Vậy? Ăn gì chưa? Ăn gì chưa? Ngủ gì chưa? Cháo không? Rồi. Ăn giọng gì vào cái tay coi. Gợi chén luôn. Ăn ngủ gì chưa? Đã cứ giỡn nữa. Gì vậy trời? Anh em quan tâm mà. Tao quan tâm. Bạn nó mới quay giỡn quan tâm tao mới mẻ hả mày? Anh em ương yêu quan tâm. Lao lắm rồi đừng có giỡn nữa. Coi anh ấy nóng không? Được rồi. Tao gợi chén có nóng không? Cái tự lo thằng nó được. Nấu gì vậy? Nóng không? Cái này nóng rồi. Ngủ xíu tôi mệt lắm rồi ơi. Giỡn nữa. Mất dạy luôn rồi. Mẹ chết mẹ luôn hết. Ê, nói gì vậy? Ê, chữ gì vậy? Khỏe tôi chết mẹ luôn hết. Chữ gì? Tao khỏe tôi chết mẹ luôn hết á. Cái gì? Khỏe. Gì vậy? Đứng lại. Dạ. Lại mày thôi ơi, đừng giỡn. Cái gì? Mệt lắm. Tôi giỡn nữa. Không có giỡn này, anh em tôi quan tâm gờ chén nó. Thấy không? Nếu cần. Thấy không? Thấy con người chưa? Mệt lắm, mệt rồi. Thấy con người chưa? Thường sao kiểu Đủ hút chưa? Hút chưa? Rồi. Chén nấu không? Má mày còn làm tao nhập viện nữa vậy. Nấu không? Đi tao biết thì mua hút chú. Mệt chứ lắm, mệt giỡn với tao nữa. Chén nấu không? Nhớ kìa. Sản rồi. Sốt sản rồi. Sốt rồi. Sốt không? Phải luôn. Sốt sản không? Trời mày nghe nó kinh chứ trời ơi. Giỡn nữa.
mẹ nó chịu không nổi vợ hoài. Rồi coi có nóng không với... Anh em tao quan tâm sao ngộ kỳ quá. Lớn rồi sao mình gọi bị vậy? Gì đó? Trời nóng nổi. Mày ngộ mày bứt lông tao mày. Em. Rồi sao bị gì vậy? Cái chuyện hết rồi rồi. Bị gì vậy? Không. Nó đau cuốn họng đừng có chọc nó nữa. Giỡn hoài. Quả rồi. Kỳ cục á. Bến quán bóp cổ người ta kỳ cục luôn. Thôi tôi lựa cuốn họng nó có bị gì không? Số rồi, số rồi. Này điều này sản rồi đó. Điều này là sản rồi. Đúng rồi, sản rồi. Phải không? Nói không, thấy không? Thấy cọc cằn không? Sản rồi. Anh Lam lo mà bị kỳ cục à. Giật miếng tóc mai. Nè nó có Giật miếng tóc mai. Trời ơi. Cái gì? Nói gì? Nói gì nói lại nghe coi. Nói. Không gì nói đi chứ anh. Sao nãy nói chuyện được vậy hết nói được. Hả? Gì? À. Nói gì vậy? Không nghe. Nghe. Nó nói ho lao gì á? Bị ho lao hả? Nó nói ho lao nguy hiểm lắm á. Ho lao nguy hiểm lắm á. Ho lao trong đây gì? Ho lao trong đây nè không thôi. Gì? Giật được. Nói đàng hoàng cái gì? Anh em ta biết ấy. Mày không nói mày cứ ẹ hoài sao mà biết cái gì? Gì? Mày kêu ngoắt mấy tao lại đúng không? Đúng rồi, anh em mình lấy á. Đúng không? Ok. Biết sao không? Sao không? Cái gì anh em nói chuyện nhau bình tĩnh. Cái gì? Nói vậy nè. Cái gì nói? Không có. Cái gì? Cái gì vậy? Hả? Cái gì nói nè? Cái gì? Sáng rồi, giật tới đây. Giật tới đây, sáng rồi. Rồi. Gì á? Dạ. Dạ. Gì vậy? Sao không? Khóc luôn rồi, khóc luôn. Gì nói ơi, gì nói ơi. Nói. Cái gì nói, tôi khóc lớn rồi. Cái gì vậy? Cái gì nói không khóc nè. Cái gì nói anh em nghe. Nói anh em nghe không có khóc. Gì gên gì ông nội, sản nữa vậy, sản hay gì? Sản hay gì? Cái gì nói tự nhiên khóc à? Cái gì? Mệt hả? Hả? Cái gì? Nói cái gì nói anh em tôi biết đường tôi ấy. Cái gì nói? Gì? Gì vậy? Có gì ăn hả? Cục muối. Gì? Cục muối cân lằn hả? Đúng rồi. Thôi sao nói? Sao không? Hả? Sao nói? Rồi sao nói? Đến.
Không được, không được. Nói luôn gì vậy? Chở đi bệnh viện được. Chở đi bệnh viện rồi. Chở bệnh viện. Bệnh viện. Đi lại đi. Đi bệnh viện. Có làm cái không Chở đi bệnh viện ơi, chở đi bệnh viện ơi. Chở đi bệnh viện mới được. Thiệt, cái này là phải chở đi bệnh viện. tôi chết rồi. Đi chở đi bệnh viện đi, chở đi bệnh viện đi. Bệnh viện mới được. Rồi rồi đấy. Đấy, rồi rồi. Rồi vô bệnh viện rồi. Anh biết tại sao bên anh tắt tiếng không? Hả? Khẩu nghiệp á, nghiệp quật á. Tối ngày anh chửi người ta hoài, nghiệp quật á. Nghiệp quật mẹ á. Thấy không? Giờ vô viện quá. Ông lên giường, ông lên giường. Ông lên giường, ông lên giường, ông lên giường. Ông lên giường. Trời trời. Bệnh giặt hoài đi. Dưới cái đầu. Dưới cái đầu. Lên. Rồi. Chết thuốc ơi. Nó về giỡn. Bây giờ giỡn Đây giỡn xin lỗi. Giỡn lỡ thiệt. Đi ra đi. Mua cháo cho ăn nha. Thôi đừng có dặn nha. Chạy đi mua 2 liều thuốc nha. Thôi mua cháo ăn nha. Cháu gà. Vậy? Cháu gà hả? Lấy gà nhiều nữa hả? Bệnh được cháu gà để gà nhiều nữa. Thôi bệnh ăn cháo thịt bằm rồi. Thôi cháu bò nữa. 2 rưỡi bịch á, cháu 2 rưỡi bịch á. Cháu đỏ 2 rưỡi bịch kìa. Chết bò đi. Rồi chị mua 2 bịch cháo đỏ với lại bò. cái trứng gà được rồi. Cái trứng gà đi cho bổ với liều thuốc mua tiêu nhiều bỏ vô. Ha. Em bò. Thịt bò để hết bệnh ăn. Cái bò nữa. Bánh bò được. Cái gì? Bò được. Nói không nghe mẹ cho ngủ đi. Cái dằn dặt nó. Xin lỗi. Vậy xì tin nha. Cái gì? Xì tin. Tiền tin. Tao không uống xì tin. Tắt tiếng rồi uống xì tin nữa. Em. Thôi nói chơi mọi người, hôm nay nói chung là anh em bệnh hết trơn rồi, mình kiếm gì mình quay hay dành tắt tiếng ra chọc chơi chửi chơi mọi người. Thì không có nói đi. Em nói chuyện nổi đi. Bóp nhẹ sợ quá. Nói chung nha. Nuôi tôi cháu gà. Nuôi cháu gà. Cháo cũng đỡ ăn không ăn thôi. Ăn chú gà chứ mà chết chú gà thiệt này. Cách này tự mua ăn đi. Ăn trái dứng. Không đi chơi thôi chứ hỏi danh ăn gì rồi anh em mình đi liền đi. Để danh tự đi mua nha. Này nó mệt xe không nổi, sáng dịu chở đi giùm. Gì? Mua cháu gà đi. Cháu gà nữa, rồi ăn cháu gà nữa. Cháu gà gì ở cháu dây. Bệnh ăn cháu gà gì ba? Cháu bò đi. Thôi đừng ăn cháo bò. Thôi nói chơi vậy thôi chứ mọi người, nãy giờ anh em mình chọc danh cho vui vậy thôi chứ vui rồi. xạo chứ đâu có mệt mỏi gì đâu, sợ đúng không? Chọc xíu nó xỉu thì cũng mệt lắm. Xỉu luôn hả? Chị bệnh viện này Xỉu gì đâu, ăn cháo gà nổi hả? được chứ. Nói chơi thôi chứ danh bị đau họng vậy đó mọi người, anh em mình ra chọc chơi cho vui, chửi chơi. Giọng hớt mà mình bị tắt tiếng mà mình muốn chửi người ta mà mình chửi không được, mọi người rất là tức nha mọi người. Thì một hồi mình sẽ mua thuốc mang rồi cho anh em uống, rồi đi mua cháo đồ cho ăn rồi nha. Tao cho gà. Em giờ một cái đi. Chú gà hoài. Chú gà hoài. Mua gà đi. Nấu cháo. Tao ăn được. Ăn mua con gà về nấu cháo luôn hả? Đúng rồi. Nấu cháo. Này ăn gà nấu cháo. Nấu con gà nấu cháo, nấu cháo cũng bình thường chứ có gì đâu. Đi ăn chú gà đi. Ok, cảm ơn mọi người đã xem hết video nãy giờ nha. Nếu em hay thì like, đăng ký kênh cho anh em mình nha mọi người. Còn bây giờ thì chào tạm biệt mọi người. Cháo gà hay gì? Mẹ chú gà này đi. Tự đi mua ăn đi qua.